Cái D đấy nên gọi là độ chính xác. Thực ra thì phần nào nó cũng có thể hiểu nôm na là sai số, gọi là độ chính xác. Thì đối với D thì thường người ta lấy là 0,05, tức là tương ứng với lại. Câu hỏi của bạn 24 này là gì? Dạ thưa thầy, xin phép hỏi thêm về nghiên cứu bệnh chứng ạ. Nếu cả bệnh với chứng đều lựa chọn phương pháp ngẫu nhiên đơn thì danh sách mẫu bệnh và chứng có cần thiết phải bằng nhau không ạ? Thực ra như này này, đối với bệnh chứng ấy, thì thường người ta sẽ sử dụng cái phương pháp là ghép cặp, matching ấy. Vì sao lại như vậy? Người ta dùng cái phương pháp ghép cặp đấy để nó giảm các cái thiểu các cái sai lệch. Đấy, tức là nó giảm các cái yếu tố nhiễu ấy. Đấy, thì nguyên tắc họ sẽ giảm yếu tố nhiễu. Nên là thường người ta sẽ ghép cặp chứ không phải là lấy ngẫu nhiên đơn cái này, ngẫu nhiên đơn cái này xong so sánh hai với nhau. Đấy, thì nhiều khi là nó sẽ không phản ánh đúng được cái kết quả. Đấy. Thế còn tuy nhiên là tùy, nếu mà em làm theo kiểu đấy thì lúc em làm em phải biện luận. Đấy thì cái đấy là cái thứ nhất nhá. Cái thứ hai là liên quan đến cái việc là có cần phải giống nhau hay không. Thế thì nguyên tắc là như này này, là phần cái nguyên tắc mà để lấy bệnh và chứng ấy, nhóm bệnh và chứng thì như này này. Nhóm bệnh và nhóm chứng thì ít nhất là tương đương với một một, tức là một bệnh ghép với một chứng. Đấy là tối thiểu. Thế còn nếu mà trong trường hợp mà cái trứng ấy mà mình muốn tăng cái độ chính xác lên ấy thì thường họ sẽ tăng trứng lên, đúng không? Đây là bệnh này, đây là trứng này. Thường họ sẽ tăng trứng lên thì thường là gì? Một bệnh thì có thể lên đến hai trứng, hoặc là cao nhất thì người ta khuyên là một bệnh lên đến tối đa là bốn trứng. Một bệnh ghép với bốn trứng. Đấy để liên quan đến thiết kế bệnh trứng. Thế thì để mà làm được nghiên cứu bệnh chứng tốt thì tôi nghĩ là em nên dành nhiều thời gian hơn để đọc về nghiên cứu bệnh chứng. Nó rất nhiều các cái sách, rồi thì các cái phần mà liên quan đến hướng dẫn đấy, nó hướng dẫn rất là chi tiết là trong trường hợp nào thì như thế nào, và nếu mà như vậy thì nó sẽ như thế nào, và khi mà làm nghiên cứu bệnh chứng thì mình dùng cái định hướng nào để mình ước lượng những cái thứ mà mình cần ước lượng. Hiểu không nhờ 24 này? Mới làm nghiên cứu đúng không? Mới làm nghiên cứu mà đang chưa chưa lười đọc chưa biết nhiều đúng không? Có phải là chưa đọc nhiều đúng không em? Bạn Oppo A54 thì có hỏi là thưa thầy, khi tính cỡ mẫu ra một số cụ thể là n bằng 290, em thấy có đề tài lấy thêm 5%, 10%, có quy định nào cho việc lấy thêm mẫu không thầy? Thì trên thực tế thì nó không có quy định nào cụ thể về cái việc là lấy thêm và lấy thêm bao nhiêu đâu. Em có thể tính bấy nhiêu mẫu và sau đó em lựa chọn đúng bấy nhiêu là ok. Thế thì nhưng mà trên thực tế thì không có gì là hoàn hảo cả. Cái việc mà mình đi lấy số liệu bị cái đối tượng nghiên cứu ấy họ từ chối trả lời là chuyện bình thường. Tức là họ không cung cấp thông tin cho mình, hoặc là khi mà mình lấy số liệu thì nó bị mất thông tin chẳng hạn. Đấy, thì những cái người mà họ muốn cho cái kết quả của họ nó không bị ảnh hưởng bởi cái việc là mất thông tin đó, cho nên là họ sẽ dựa vào cái khả năng mà họ có thể thu thập được số liệu, thì họ sẽ lấy tăng lên 5%, 10%. Và cái kinh nghiệm là gì? Chúng ta lấy tối đa không được vượt quá 30%. Đấy, chỉ có một cái ghi chú như vậy thôi. Em có thể lấy đến tối đa nhưng mà không được vượt quá 30%. Và thậm chí là em nói là 30% thì nhiều khi là nếu mà xuất bản quốc tế mà em nói là lấy đến 30% là nhiều khi họ sẽ có ý kiến, thì thường mình sẽ lấy thấp hơn. Thì em lấy khoảng 20 hoặc 25%, hoặc là tốt nhất mình lấy khoảng đâu đó quanh quanh khoảng 10%, lấy tăng lên khoảng 10%, như vậy là ok, đúng không? Thì cái mà cách mà lấy tăng thêm ấy thì mình sử dụng cái quy tắc tam suất, mình lấy ở trong cái cuốn sách này của tôi này, có cái cuốn sách này tôi có nói về cái việc mà lấy mẫu ấy. Thì ở trong cái bí kíp số mấy nhỉ? Bí kíp số 5 về tính cỡ mẫu, và tôi đã có cái công thức để em có thể tính ra cái đây này, cái công thức số 6 ấy, hiệu chỉnh cho tỷ lệ từ chối đấy. Đấy. Thì mình cần phải biết hiệu chỉnh đúng nhá, hiệu chỉnh đúng. Cái cuốn sách này, cuốn sách mà lúc nãy tôi vừa mới ghim lên cho các bạn đấy. Nếu bạn nào có điều kiện thì mua, còn không thì thôi, không thì thôi nhá.
Bạn ấy hỏi về sai số. Sai số là cái gì em ơi? Sai số là cái gì à Oppo ơi? Sai số là cái gì? Ý em nói là sai số là hỏi về cái gì? À, cái giá trị D ấy gì? Cái giá trị D thì người ta không gọi là sai số. Cái D đấy thì gọi là độ chính xác. Thực ra thì phần nào nó cũng có thể hiểu nôm na là sai số, gọi là độ chính xác. Thì đối với D thì thường người ta lấy là 0,05, tức là tương ứng với lại 5%. Cái D nhé. Đấy, cái D này thì tương ứng với, thường người ta lấy là 0,05. 0,05 này chính là 5% đúng không nhỉ? Đấy. Và người ta khuyên là gì? Là mình lấy tối đa. Đấy, lấy thấp nhất là không đến 0,01, tức là 1%, và đến tối đa là 0,1, tức là 10%. Đấy, độ chính xác. Tức là mình chấp nhận đến cái độ chính xác là tối đa là 10%. Đừng bạn nào lấy hơn 10%, bởi vì khi mình lấy chấp nhận cái độ chính xác nó lớn như vậy có nghĩa là gì? Là cái kết quả của mình nó không còn chính xác nữa. Mình hiểu nôm na như vậy. Hiểu không nhỉ? Cái này dạy hết ở trong cái khóa mà nghiên cứu khoa học ấy. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.